Top 4 hồ ẩn chứa nhiều huyền bí nhất Việt Nam. Những câu chuyện rợn tóc gáy dưới đáy hồ. Trải qua chiều dài của lịch sử, Hồ Tây, Hồ Hoàn Kiếm, Hồ Thiền Quang ở Hà Nội, Hồ Con Rùa ở thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Đại Lải ở Vĩnh Phúc vẫn còn nhiều bí ẩn, những sự việc rợn người chưa thể lý giải tường tận. Từ những nghĩa địa rộng hàng chục hecta, nay bị vùi lấp dưới đáy hồ, đến về số phận bi thảm của những người mò gỗ quan tài dưới đáy hồ, chuyện trấn yểm long mạch, hay lời đồn rùng rợn về hồ có giết bắt người mỗi năm, khiến tất cả đi từ tò mò đến kinh hãi. Hãy cùng chuyện lạ đó đây tìm hiểu cụ thể trong video này. Người bị điên bỏ đi biệt xứ, kẻ mất trí sau khi mò được gỗ quý từ mảng đóng quan tài dưới đáy Hồ Tây. Không chỉ là hồ tự nhiên lớn nhất Hà Nội, Hồ Tây còn gắn với những câu chuyện bí ẩn chưa thể lý giải. Từ chuyện những người mò gỗ quan tài dưới đáy hồ sau đó phát điên, rồi bỏ đi biệt xứ đến chuyện múi dưa bằng chiếc hũ nhặt được, thì dưa không bao giờ lên men mà vẫn xanh như ngày đầu. Xưa kia Hồ Tây chỉ là một nhánh cụt của sông Hồng, không rộng tới 560 hecta và chứa tới 8 triệu mét khối nước như hiện nay. Bên Hồ Tây có hàng chục làng mạc cổ, hàng chục cánh đồng, ruộng vườn bám ở mép hồ, và cũng có hàng chục cái nghĩa địa để chôn cất những người trong làng, hoặc chôn người chết ở các làng bên trong. Sử sách cũng chép, thời Lê, các tướng lĩnh sau khi đánh quân Champa, bắt được tù binh, đều tạo điều kiện cho họ lập kế sinh nhai bằng cách khai hoang vùng đất rậm rạp, heo hút quanh Hồ Tây. Người Champa sinh sống đã lập lên những ngôi làng đặc thù quanh Hồ Tây suốt hàng trăm năm trời. Sống ven hồ, chết cũng ở ven hồ, nên dưới đáy Hồ Tây có thể vẫn còn hàng ngàn ngôi mộ Champa xưa kia. Tuy nhiên, thời gian đã quá lâu, lớp bùn đất bồi lấp, dìm những nghĩa địa này xuống rất sâu rồi, cùng với nghĩa địa của người Chăm. Còn hàng chục nghĩa địa khác của người Việt hình thành trên những dải đất hoang ven Hồ Tây. Chỉ cần lặn xuống đáy Hồ Tây, khu vực làng Hồ, làng Võng Thị và Trích Xài thuộc phường Bưởi, có thể phát hiện cả một góc hồ là một nghĩa địa khổng lồ, rộng hàng chục hecta. Toàn bộ đáy Hồ Tây ở khu vực phường Bưởi là một nghĩa địa. Những nghĩa địa tồn tại từ hàng ngàn năm trước, đã bị những đợt sóng của Hồ Tây đánh tan và nhấn chìm xuống đáy bùn. Tương tự, khu vực làng Xuân La nhìn ra, cũng từng có một nghĩa địa rộng chừng 3 hecta, bị sóng Hồ Tây nhấn chìm từ nhiều năm trước. Rất nhiều xuồng máy của các doanh nghiệp quản lý khai thác Hồ Tây bị gãy chân vịt mối khi chạy qua khu vực phủ Tây Hồ. Cảnh tượng Hồ Tây ở khu vực này rất đẹp, song ít ai biết rằng, dưới mặt nước xanh biên biếc ấy, cách bờ vài trăm mét là một nghĩa địa rộng mênh mông với dày đặc các ngôi mộ nhấp nhô. Những người lái xuồng máy không thuộc luồng lạch, chỉ cần sơ suất một chút là gãy chân vịt khi chạm vào mộ dưới đáy Hồ Tây. Nghĩa địa cuối cùng bị sóng Hồ Tây nhấn chìm dưới xuống đáy là nghĩa địa của làng Nghi Tàm. Hồi những năm 60, 70 của thế kỷ trước, khi quân Mỹ bắn phá Hà Nội, các chiến sĩ bộ đội đưa pháo cao xả ra hòn đảo nằm giữa Hồ Tây, gần làng Nghi Tàm, cách bờ chừng 200 mét để ngắm bắn máy bay địch. Hòn đảo thực tế là một khu đất trong nghĩa địa cổ, song có mặt bằng cao hơn. Khi đó, xung quanh hòn đảo Ken dày những ngôi mộ nằm xâm xấp mặt nước đang bị sóng đánh chìm dần. Những cơn sóng của Hồ Tây trong những ngày gió lớn cứ nối đuôi nhau xô vào đảo, đánh tan cả cái đảo ấy. Đứng bên làng Nghi Tàm nhìn ra, không còn thấy bóng dáng hòn đảo xưa đâu nữa. Nghĩa địa cổ mênh mông của làng Nghi Tàm xưa giờ nằm dưới đáy hồ. Mùa nước cạn, lội xuống khu nghĩa địa này thì sâu đến ngực, còn mùa nước lớn, ngập quá đầu. Những con tàu lớn, nhà nổi Hồ Tây vẫn chạy qua, chạy lại trên khu nghĩa địa này mà không hề hấn gì. Những đợt sóng của Hồ Tây kéo dài hàng trăm năm,
đã đánh tan hàng chục làng mạc ven hồ, quật lên hàng chục nghĩa địa cổ. Sóng bào mòn đất, đánh bật nắp quan tài, phơi xương cốt trắng heo hữu dưới đáy hồ. Từ những năm 70 đến năm 80 của thế kỷ trước, làng Yên Phụ nổi lên phong trào mò gỗ quý tại những nghĩa địa dưới lòng hồ Tây. Hầu hết thanh niên trẻ khỏe, lặn giỏi đều tham gia. Ngày ngày họ lặn ngụp, mò mẫm dưới hồ. Hễ phát hiện có gỗ quý chìa lên khỏi mặt bùn, là tiến hành đào bới lấy gỗ. Ngày trước, rừng còn nhiều nên người khá giả khi mất, được chôn trong những chiếc quan tài gỗ vàng tâm, đinh hương, ngọc am dày cộp, nặng trịch, có thể nằm trong lòng đất vài trăm năm không mối mọt, ngâm dưới nước vài trăm năm không mủn. Họ lấy những tấm gỗ làm quan tài này bán lại cho các xưởng mộc chế tác ra đủ các loại đồ dùng như giường, tủ, bàn ghế, cánh cửa. Theo lời kể thì một số thợ mộc trong làng đột nhiên điên khùng, mất trí. Có người điên đến giờ, có người điên một thời gian thì ra đi. Người dân trong làng kể rằng, khi đánh vét ni lên những chiếc tủ, cánh cửa làm bằng gỗ quan tài lấy dưới hồ Tây, cánh cửa và tủ trở nên sáng bóng, rất đẹp, nhưng tự dưng hiện lên hình người. Những thợ mộc nhìn thấy hình người hiện lên, đều kinh hãi rồi mất trí. Cho đến bây giờ, người dân Yên Phụ vẫn còn nhớ đến một gia đình thuộc hàng phú gia ở Yên Phụ. Đó là gia đình ông Tường Đê. Ông này có cậu con trai tên Quách TH ăn chơi nổi tiếng, từng ngông nghênh dám sánh với công tử Bạc Liêu. Năm Quách TH 30 tuổi thì lấy một cô vợ thuộc hạng đẹp nhất Ba Đình. Thế nhưng, theo lời đồn, cũng chỉ vì xâm phạm mồ mả dưới đáy hồ, mà đại gia đình này tan nát. Hồi năm 1980, khi những con sóng gặm sát mép ngôi biệt thự của gia đình, ông Tường Đê liền nghĩ ra cách thu lượm tiểu sành dưới đáy hồ để kè. Người con trai Quách TH và em trai Quách TR cùng mấy người làm thuê lặn xuống hồ, thu nhặt được hàng ngàn chiếc tiểu sành để kè bờ, chắn sóng. Họ bới tiểu lên, đổ xương cốt vung vãi khắp hồ. Điều kỳ dị là, sau khi kè xong bờ, mấy người làm thuê bỏ đi biệt tăm. Người em trai Quách TR và con trai Quách TH của ông Tường Đê bỏ ăn, không nói không rằng suốt một tuần, rồi bị tâm thần. Hai chú cháu lang thang vài năm, thì bị chết đuối ở hồ Tây dù đều bơi lội rất giỏi, và từng nhiều năm sống bằng nghề mưu sinh trên sông nước. Chưa hết, cả ngôi biệt thự của ông Quách Đê cũng bị sóng hồ Tây nhấn chìm. Đại gia đình ông lâm cảnh nghèo hèn, đói rách cho đến tận bây giờ. Những người lớn tuổi ở làng Yên Phụ đều biết và kể tường tận chuyện này. Chiếc hũ muối dưa không bao giờ lên men. Ngoài việc người dân ven hồ Tây lặn mò quan tài gỗ tốt, thu lượm tiểu sành kè bờ, thì một thời có cả đội ngũ chuyên lặn mò đồ cổ trong những nghĩa địa dưới đáy hồ Tây. Rải rác dưới đáy hồ Tây có rất nhiều chum, lọ, bát đĩa, bình gốm, toàn là những đồ cổ có tuổi vài trăm năm. Xưa kia, người giàu chết thường được chia của chôn theo. Sóng hồ Tây đánh bật mộ, những món đồ cổ này cũng lăn lóc đầy dưới đáy hồ. Giới săn đồ cổ không những mò mẫm, tìm kiếm, mà họ còn bới cả những ngôi mộ chìm dưới lòng đất lên để kiếm đồ cổ. Ông Nguyễn Văn Tiến, người có thâm niên 20 năm kéo cá thuê ở hồ Tây, từng lượm được rất nhiều đồ cổ đem bán. Phần lớn những món đồ này dính vào lưới vét. Trong số những món đồ ông kiếm được, có một cái hũ rất đẹp. Lòng chiếc hũ láng men xanh, mặt ngoài có nhiều hình vẽ cổ quái. Chiếc hũ đó ông Tiến kiếm được trong một hoàn cảnh khá đặc biệt. Đợt đó, khi kéo lưới vào sát khu vực nghĩa địa cạnh làng Võng Thị thì lưới bị mắc, không thể kéo được. Ông Tiến bơi lại kiểm tra phần lưới bị mắc thì phát hiện lưới mắc vào chiếc quan tài. Ông cùng mấy thợ kéo lưới khi gỡ lưới thì chiếc quan tài bật nắp.
Trong chiếc quan tài đó có một số đồ cổ bằng sành, sứ, trong đó có chiếc hũ là đẹp nhất. Ông Tiến không bán, mà đem muối dưa để ăn. Điều lạ là dưa muối cả chục ngày không thấy lên men chua. Lá dưa vẫn tươi nguyên như ngày mới đổ vào. Hoảng hồn, ông không dám muối dưa nữa, mà rửa sạch cất vào trong tủ. Nhưng chỉ vài ngày sau thì bị trộm phá khóa vào lấy đi mất cái hũ đặc biệt kia. Đặc sản tôm ở khu vực nghĩa địa Hồ Tây. Ông Tiến là người hiểu luồng lạch Hồ Tây nhất. Chỗ nào lắm cá, ông đều biết cả. Mỗi khi thả lưới, động hồ, những con chấm đen nặng 40 đến 50 kg, to như quả bom, lại lũ lượt kéo nhau vào trú trong những khu nghĩa địa. Những điểm này mấp mô, lưới vét bất lực. Do đó, mỗi khi kéo cá, người ta phải dùng gậy gộc sục sạo, xua đuổi đàn cá ra ngoài mới bắt được. Mỗi khi lưới quay vào khu vực nghĩa địa, thứ mắc vào lưới nhiều nhất là xương cốt, đầu lâu. Những cái đầu lâu ngâm trong nước hàng trăm năm mà không mục nát, cứ trắng lốp, rất sạch sẽ, trông như đầu lâu làm bằng thạch cao. Trong các khu nghĩa địa, cá trê và tôm là hai loài trú ẩn nhiều nhất. Giống cá trê thường thích đào hang ở những khu vực có mồ mả. Chúng đào tung cả mồ mả để làm hang ổ bên trong. Đàn cá trê cũng góp phần cùng với sóng phá tan các khu mồ mả dưới đáy Hồ Tây. Điều đặc biệt là tôm Hồ Tây rất ngon, rất bùi. Người mê ẩm thực cả nước đều biết đến món bánh tôm Hồ Tây nổi tiếng. Vẫn còn hiện diện bên đường Thanh Niên. Chỉ có điều, tôm ở đây có phải làm từ tôm Hồ Tây, và có phải bắt từ những khu nghĩa địa dưới đáy Hồ Tây hay không, thì không rõ. Nếu ngày trước mỗi mẻ lưới có đến cả tạ tôm dính vào, nhưng giờ tôm Hồ Tây là của hiếm, may ra chỉ có một vài ký dính vào lưới. Người ta chỉ có thể nhặt nhạnh tôm bằng cách thả rọ bẫy ở những khu vực có nghĩa địa. Những bí ẩn chưa thể lý giải của Hồ Hoàn Kiếm. Ban đầu, Hồ Hoàn Kiếm có tên gọi khác như Hồ Lục Thủy do màu nước xanh biếc của hồ, và Hồ Thủy Quân nơi vua thường duyệt thủy quân trên mặt hồ. Vào thế kỷ 16, chúa Trịnh đã chia hồ thành hai phần, đặt tên là Hồ Tả Vọng và Hồ Hiếu Vọng. Tuy nhiên, vào năm 1848, trong thời kỳ xâm lược của thực dân Pháp, Hồ Hiếu Vọng đã bị lấp để mở rộng thủ đô, còn Hồ Tả Vọng được giữ lại và trở thành Hồ Hoàn Kiếm ngày nay. Tên gọi Hồ Hoàn Kiếm xuất hiện vào đầu thế kỷ 15, liên quan đến câu chuyện về vua Lê Thái Tổ trả lại thanh gươm thần cho rùa vàng. Theo truyền thuyết, trong việc chống lại cuộc xâm lược của quân Minh, Lê Thái Tổ đã tìm thấy một thanh gươm được gọi là Thuận Thiên. Thanh gươm này được cho là gươm thần Long Quân, được vua sử dụng để đánh đuổi quân Minh ra khỏi vùng đất này. Từ đó giành được ngai vàng vào năm 1428, khi vua Lê Lợi đang lang thang trên Hồ Tả Vọng. Rùa vàng đã nổi lên và yêu cầu trả lại gươm thần cho Long Quân. Vua Lê Lợi đã tuân thủ yêu cầu này, và rùa vàng nhận lại gươm thần trước khi lặn đi. Từ đó vua quyết định đổi tên hồ thành Hồ Hoàn Kiếm, còn gọi là Hồ Gươm, cái tên đã tồn tại cho đến ngày nay. Trong tiềm thức nhiều người, Hồ Gươm luôn mang một khả năng tiên tri đầy thần bí. Câu chuyện lạ này dựa trên việc hơn 200 năm trước, đó là mùa hạ năm Bính Ngọ, tức năm 1786, giữa đêm khuya, trên Hồ Hoàn Kiếm bất ngờ hiện ra những vật đỏ ối phát sáng, rồi biến mất sang bờ phía nam. Sóng to kéo đến. Ngày hôm sau xác tôm cá nổi trên mặt hồ. Thậm chí, người ta cho biết trên nóc nhà Trung Hòa Đường trong phủ chúa cũng xuất hiện hiện tượng tương tự. Nước Hồ Hoàn Kiếm không bao giờ cạn. Lý giải tại sao nước trong Hồ Hoàn Kiếm không bao giờ cạn vẫn là một thách thức chưa có giải đáp. Một thời, người ta cho rằng mạch nước của Hồ Hoàn Kiếm
có liên kết với sông Hồng và phụ thuộc vào mực nước của sông. Tuy nhiên, thực tế chứng minh rằng ngay cả trong mùa lũ của sông Hồng, nước hồ Hoàn Kiếm cũng không bị tràn ngập. Các năm có lũ lụt nghiêm trọng như 1993 và 2004, mực nước của sông Hồng đoạn qua Hà Nội thấp kỷ lục. Nhưng mực nước hồ Hoàn Kiếm vẫn không thay đổi. Trong những thời kỳ mưa lớn tại Hà Nội, các hồ nước khác như Hồ Tây đều tràn ngập, lấn chiếm mặt đường và nhà cửa. Nhưng đối với hồ Hoàn Kiếm, bất kể lượng nước có bao nhiêu, hồ vẫn không tràn. Thậm chí, trong những năm hạn hán nặng, các hồ nước khác đều khô cạn, nhưng hồ Hoàn Kiếm vẫn luôn đầy nước. Điều này dẫn đến suy nghĩ rằng có sự tác động của một lực lượng vô hình từ thế giới tâm linh tại hồ Hoàn Kiếm chưa có lời giải thích thỏa đáng. Hồ Con Rùa. Lời đồn về trấn yểm long mạch của Tổng thống Ngụy thiết kế chỉ có trụ bê tông lớn cắm xuống hồ nước hình bát quái, hồ Con Rùa ở quận 3. Thành phố Hồ Chí Minh ngày nay gắn liền với giai thoại trấn yểm long mạch của Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, Nguyễn Văn Thiệu. Hồ Con Rùa có tên chính thức là Công trường Quốc tế, là nút giao của các tuyến đường Phạm Ngọc Thạch, Trần Cao Vân và Võ Văn Tần. Xung quanh hồ tập trung rất nhiều nhà hàng, quán bar, cà phê nên khu vực này luôn nhộn nhịp từ sáng đến khuya. Nguyên thủy vị trí hồ Con Rùa vào năm 1790 là cổng thành khảm khuyết của thành Bát Quái, còn gọi là thành Quy, được xây theo lệnh của vua Gia Long. Tuy nhiên, sau cuộc nổi loạn của Lê Văn Khôi, từ năm 1833 đến 1835, vua Minh Mạng đã cho phá thành Bát Quái và xây một ngôi thành nhỏ hơn mang tên là thành Phụng, tức thành Gia Định. Vị trí cửa khảm khuyết trở thành một điểm ở ngoài thành và nối thẳng con đường ngoài mặt Tây thành xuống bến sông, tức đường số 16, Catinat và bây giờ là Đồng Khởi. Sau khi chiếm được Sài Gòn, năm 1859, người Pháp đã cho phá hủy toàn bộ thành Gia Định. Năm 1878, một tháp nước được xây tại vị trí hồ Con Rùa ngày nay, để phục vụ nhu cầu cung cấp nước uống cho cư dân trong vùng. Đến năm 1921, tháp nước bị phá bỏ và con đường được mở rộng nối dài đến đường Mayer, nay là đường Võ Thị Sáu. Từ đó, vị trí này trở thành giao lộ của các tuyến đường như ngày nay. Cũng tại vị trí này, người Pháp cho xây một tượng đài 3 binh sĩ bằng đồng với hồ nước nhỏ, để đánh dấu cuộc xâm chiếm và biểu tượng của người Pháp làm chủ Đông Dương. Do đó, người dân thường gọi nó là công trường Ba Hình. Các tượng đài này tồn tại đến năm 1956, thì bị chính quyền Việt Nam Cộng Hòa phá bỏ, chỉ còn lại hồ nước nhỏ. Giao lộ cũng được đổi tên thành công trường Chiến Sĩ. Sau khi người Pháp rút khỏi Việt Nam, địa điểm công trường Chiến Sĩ trở thành vòng xoay giao thông của đường Duy Tân, nay là Phạm Ngọc Thạch, và Trần Quý Cáp, nay là Võ Văn Tần, Trần Cao Vân. Thời điểm xây hồ Con Rùa chưa được xác định chính xác, song một số tài liệu cho là nó được xây năm 1965-1967. Người thiết kế là kiến trúc sư Nguyễn Kỳ. Năm 1956, Ngô Đình Diệm ra lệnh đập bỏ tượng đài, chừa lại hồ nước. Vị trí này được đổi tên thành công trường Chiến Sĩ Trận Vong, sau đổi thành công trường Chiến Sĩ Tự Do. Năm 1965, sau khi được Mỹ cất nhắc lên làm Tổng thống đệ nhị Việt Nam Cộng Hòa, Nguyễn Văn Thiệu nghe lời xúi của thầy bói Huỳnh Liên bắt đầu xây dựng tượng đài Chiến Sĩ Tự Do. Để tìm bản thiết kế đẹp nhất, Nguyễn Văn Thiệu chi ngân sách tổ chức một cuộc thi thiết kế, và bản vẽ của kiến trúc sư Nguyễn Kỳ đoạt giải nhất được chọn xây dựng. Theo mẫu này, tượng đài chỉ có một cột cao. Trên đỉnh cột là hình hoa xuề nở, dưới chân cột là đường viền trồng cỏ.
Đến năm 1967, công trình kiến trúc này chịu thêm một lần chỉnh trang, cũng do thầy bói quốc gia Huỳnh Liên xúi giục. Năm 1970, thầy bói Huỳnh Liên còn xúi Nguyễn Văn Thiệu tái thiết thêm vài lần nữa để trấn mạch, yểm cung mạng nhằm được làm vua vĩnh viễn. Việc thay đổi đã biến tượng đài chiến sĩ tự do không còn nguyên mẫu ban đầu của kiến trúc sư Nguyễn Kỳ. Trong những năm 1970 đến 1974, Hồ Con Rùa được chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trùng tu và chỉnh trang. Trong đó có việc dựng thêm và điều chỉnh 5 cột bê tông cao có dạng 5 bàn tay xuề ra giống như các cánh hoa đón đỡ một nhụy hoa. Công trình mới này còn bao gồm một vòng xoay giao thông với đường kính khoảng gần 100 mét, được trang trí bởi cây xanh và hồ phun nước hình bát giác lớn với 4 đường đi bộ xoắn ốc đồng hướng đến khu vực trung tâm, và hình tượng con rùa bằng hợp kim đội trên lưng bia đá lớn. Do đó, mới có tên gọi dân gian là Hồ Con Rùa. Ban đầu, khu giao lộ này được đặt tên là Công trường Chiến sĩ Tự do. Đến năm 1972 thì đổi tên thành Công trường Quốc tế. Tuy nhiên, đầu năm 1976, tấm bia và con rùa bị phá hủy trong một vụ nổ. Dù con rùa không còn nhưng người dân vẫn quen cách gọi cũ thay vì tên chính thức, do có kiến trúc khá kỳ lạ. Hồ Con Rùa được gắn với giai thoại trấn yểm long mạch của Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa Nguyễn Văn Thiệu. Theo lời thuật của tác giả Huỳnh Bá Thành trong cuốn sách Vụ án Hồ Con Rùa, có giai thoại truyền miệng kể là vào năm 1967, khi tướng Nguyễn Văn Thiệu lên làm Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, đã cho mời một thầy phong thủy người Hoa nổi tiếng đến coi thế đất tại dinh độc lập. Ông thầy phong thủy này khen dinh được xây trên long mạch. Con rồng này có đầu nằm ngay dinh độc lập, vì vậy dinh độc lập còn có tên gọi là Phủ Đầu Rồng, và đuôi rồng nằm tại vị trí công trường chiến sĩ. Tuy phát hưng vượng nhưng do đuôi rồng hay vùng váy nên sự nghiệp không bền, cần phải cúng yểm bùa bằng cách đúc một con rùa lớn để trấn đuôi rồng không vùng váy, mới giữ được ngôi vị tổng thống lâu dài. Vì vậy, ông Nguyễn Văn Thiệu đã nghe theo và cho xây dựng một hồ nước có hình bát giác, phỏng theo bát quái trận đồ, một biểu tượng phong thủy thường dùng để trấn yểm của người xưa, và cho đặt một con rùa lớn đúc bằng đồng ngay chính giữa hồ. Cũng vì thế, nhiều người cho rằng kiến trúc tháp cao giống như hình một thanh gươm, hoặc một cây đinh khổng lồ đóng xuống hồ nước để giữ chặt đuôi rồng, và khuôn viên hồ nước có hình bát quái. Bên giữa có hình âm dương. Hồ Thiền Quang, bí ẩn thi thể nạn nhân đuối nước không bao giờ nằm gần 3 ngôi chùa linh thiêng. Hồ Thiền Quang, hay còn gọi là Hồ Ha Lai theo tên của phố Nguyễn Du thời Pháp thuộc. Hồ được bao quanh bởi 3 con phố Trần Bình Trọng, Trần Nhân Tông, Quang Trung và Nguyễn Du. Nơi đây có 3 ngôi chùa được cho là rất linh thiêng. Điều kỳ lạ nhất là xác của các nạn nhân bị đuối nước tại hồ này, không biết bằng cách nào đó luôn trôi sang phía bên kia chứ không bao giờ nằm gần phía 3 ngôi chùa. Xung quanh Hồ Thiền Quang có cảnh quan đẹp, nằm ngay trước cổng chính công viên Thống Nhất, nhưng không phải ai cũng biết những số phận thương tâm đã chìm mình dưới lòng hồ. Tên Hồ Thiền Quang có nghĩa là đạo sáng, vốn được đặt theo tên làng Thiền Quang. Hồ rộng chừng 5 hecta, có độ sâu khoảng 4 mét. Hồ này chứng kiến nhiều sự ra đi khá kỳ lạ, chưa thể lý giải, như nạn nhân Phạm Anh T, một diễn viên trẻ. Sự việc xảy ra vào đêm một ngày cuối năm 2007, sau khi tụ tập cùng bạn bè trên phố Nguyễn Du đến tận khuya. Cả nhóm của T rủ nhau ra Hồ Thiền Quang ngồi chơi. Sau đó Tuấn nhảy xuống hồ bơi. Vốn bơi lội rất giỏi nhưng không hiểu sao lần đó người này bất ngờ bị đuối dần. Một vài người nhảy xuống cứu nhưng do đêm tối, trời lại mưa rét, hồ sâu và lạnh nên không cứu được. Hồ Thiền Quang ban đầu vốn là một vùng đầm lầy trồng sen, được đặt tên là Liên Thủy. Trước đây hồ lan rộng tới các phố Trần Quốc Toản, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Yết Kiêu và có đoạn ăn thông với hồ Bảy Mẫu. Những năm 1920, 1925, hồ bị lấp dần để làm phố, nên chỉ còn hình dạng như ngày nay.
Những người sống lâu năm quanh hồ cho biết nhiều lời đồn thổi rằng trước đây có một ngôi chùa của làng Liên Thủy đã bị phá, nay nằm trên phố Nguyễn Du. Ngôi chùa đó nhìn ra điểm chết của hồ. Người dân nơi đây băn khoăn không hiểu lý do, vì sao các thi thể bị đuối nước cứ dạt vào phía bờ của đường Nguyễn Du. Theo lý giải của ông Hát năm nay hơn 90 tuổi nhà ở phố Lê Duẩn thì hồ Thiền Quang được thiết kế theo kiểu lòng chảo, được xây dựng theo kiểu bậc thang tức là cứ thấp dần. Các bậc thang này được làm bằng đá nên khi lội xuống đó thì trơn, rất dễ trượt chân trôi ra giữa hồ. Các nạn nhân tử nạn tại đây phần lớn đều rơi vào mùa hè hoặc mùa đông. Với khí hậu của miền Bắc nước ta mùa hè chịu tác động nhiệt đới gió mùa Tây Nam, nên hướng gió sẽ thổi về phía đường Quang Trung. Còn mùa đông chịu ảnh hưởng của gió mùa Đông Bắc, nên hướng gió sẽ thổi về phố Trần Bình Trọng. Thông thường các vật trên ao hồ sẽ dạt vào bờ theo hướng gió. Nhưng lạ kỳ nhất là các thi thể tại hồ Thiền Quang đều không tuân theo quy luật tự nhiên. Chưa hết, trong số rất nhiều nạn nhân bỏ mạng vì đuối nước dưới hồ, thì chưa bao giờ phát hiện được xác nằm ở phía bờ phố Trần Bình Trọng. Đây là nơi mà có 3 ngôi chùa là Thiền Quang, Quang Hoa và Pháp Hoa trấn giữ. Lời đồn rùng rợn hồ Đại Lải bắt người mỗi năm. Đại Lải là một hồ nước nhân tạo nằm trên địa bàn 2 xã Ngọc Thanh và Cao Minh thuộc thị xã Phúc Yên, Vĩnh Phúc, cách thủ đô Hà Nội 50 km về phía Bắc. Hồ Đại Lải rộng hơn 500 ha với tổng dung tích 34,5 triệu mét khối ở mức cốt tràn của đập là 23 mét. Hồ Đại Lải nguyên là một thung lũng đông đúc dân cư. Người xưa gọi đó là làng Đồng Thông. Khi dự án làm hồ được thực hiện, thì người dân làng này phải chuyển đi nơi khác. Sau đó, người ta đắp chặn 3 dòng suối chảy từ Tam Đảo và Thái Nguyên chảy về, đồng thời đắp đập quanh thung lũng để tạo thành hồ chứa nước. Người dân ở xã Ngọc Thanh khẳng định, năm nào cũng có người chết ở hồ Đại Lải. Thậm chí, không chỉ một người mà có năm lên tới vài ba người thiệt mạng tại khu du lịch nổi tiếng này. Năm 1978, xảy ra một vụ vỡ đập kinh hoàng cuốn trôi làng An Đồng của xã Ngọc Thanh. Rất may trong vụ việc đó không có ai thiệt mạng. Không ít khách du lịch đến đây nhưng không dám xuống hồ tắm, đạp vịt hoặc đi xuồng cano để tham quan lòng hồ. Sở dĩ họ sợ vì tin đồn mỗi năm Hà Bá phải bắt vài ba người thì tình hình mới yên. Ngay từ những năm 1996, khi tỉnh Vĩnh Phúc chọn Đại Lải làm khu du lịch thì đã xảy ra những vụ đuối nước thương tâm trên hồ. Trong số đó có cả Việt kiều, diễn viên, bộ đội, và số nhiều nạn nhân là những người không biết bơi. Ngày 11 tháng 8 năm 2007, nhân viên đạo cụ trong đoàn làm phim Nhật ký Vàng Anh đã bị đuối nước và không qua khỏi trong khi đang thực hiện nhiệm vụ. 2 năm sau, 3 sinh viên của khoa Kinh tế Đối ngoại, Trường Đại học Ngoại thương Hà Nội khi đạp vịt trên hồ Đại Lải cũng bị lật, 2 người trong số đó thiệt mạng. Nhiều cao niên địa phương cho biết, thời kỳ thi công đắp đập hồ Đại Lải đã có 2 người thiệt mạng do trượt chân ngã xuống dưới. Dựa vào điều này nên nhiều người cố gắng ghép dớp bắt người vào tin đồn để hù dọa nhau. Đồng thời, vì con em địa phương hay ra hồ tắm nên phụ huynh sợ điều bất trắc nên tạo ra những chuyện ma mánh để hù dọa khiến chúng sợ mà không dám bén mảng đến đó nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn nghĩ sao về những sự kiện gắn liền với những con hồ bí ẩn nhất tại Việt Nam? Hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật video mới từ Chuyện Lạ Đó đây. Chào mừng quý vị đến với kênh Chuyện Lạ Đó đây. Hồ Gươm hay còn gọi là Hồ Hoàng Kiếm gắn liền với sự tích rùa thần cho vua Lê Lợi mượn gươm thần đánh đuổi giặc Minh xâm lược nước ta. Bởi lý do này mà người dân vẫn kính trọng, gọi rùa Hồ Gươm bằng danh xưng là Cụ. Đã có không ít câu chuyện thần kỳ mang màu sắc huyền bí liên quan đến cụ rùa Hồ Gươm, nhất là thời điểm cụ vẫn còn hiện diện tại Hồ Hoàng Kiếm. Năm 2016 cụ rùa cuối cùng đã qua đời. Trước đó cụ rùa Hồ Gươm là nạn nhân của những kẻ săn bắt. Theo đó trong quá khứ cụ rùa có ít nhất 3 lần bị xẻ thịt mang đi nấu cao. Có thể nói rùa Hồ Gươm quan trọng trong văn hóa tâm linh người dân cả nước đến nỗi mỗi lần cụ nổi lên trên mặt nước cũng khiến hàng triệu người quan tâm, để ý, thậm chí còn lo lắng rằng cụ đang khó ở hoặc có điềm báo gì. Riêng với Phó Giáo sư Tiến sĩ Hà Đình Đức, mỗi khi cụ rùa có biểu hiện bất thường là ông mất ăn mất ngủ như gia đình mình gặp chuyện vậy. Chẳng thế mà, mấy lần ngồi tiếp chuyện với ông, mấy lần ông mắng mỏ tôi vì tội gọi cụ rùa là con rùa, loài rùa, giống rùa. Ông Đức say mê rùa đến nỗi cả ngày, cả tháng, cả năm
ông sẵn sàng tiếp chuyện bất cứ ai muốn tìm hiểu về rùa Hồ Gươm. Ông sẽ nổi giận đùng đùng nếu ai đó gọi cụ rùa Hồ Gươm là con dải hoặc dải Thượng Hải. Tuy nhiên, trên thực tế các nhà khoa học trong nước và thế giới đã làm các nghiên cứu, xét nghiệm và khẳng định rùa Hồ Gươm là dải Thượng Hải. Giám đốc chương trình rùa châu Á, ông Douglas Henry, nhà khoa học nghiên cứu về rùa có tầm vóc quốc tế này đã làm các loại xét nghiệm cần thiết, kể cả làm xét nghiệm ADN và khẳng định rùa Hồ Gươm cùng loài với loài rùa Thượng Hải, có tên khoa học là Raptortus suino. Người ta cứ mang truyền thuyết để gán cho những con dải khổng lồ Hồ Gươm. Riêng tôi chả tin. Đó chẳng qua là những sinh vật lớn của Hồ Hoàn Kiếm mà thôi. Và ít người biết rằng, đã có rất nhiều cụ rùa bị bắt ngay trên bờ Hồ Hoàn Kiếm rồi bị mang đi xẻ thịt, nấu cao. Thương tâm nhất là cụ rùa khổng lồ, đồn là đã hơn 900 tuổi, bị những người đánh cá sát hại vào ngày 2 tháng 6 năm 1967. Hôm đó, vào lúc gần trưa, sát ven bờ, tại khu vực nhà thủy tạ bây giờ, có rất nhiều người xúm xít xem rùa nổi. Thấy nhiều người tập trung, lực lượng công an đã tìm đến giải tán đám đông vì sợ máy bay địch ném bom bất ngờ và cũng là bảo vệ cụ rùa. Cụ rùa có vẻ không ổn, cứ nổi trên mặt nước. Trên cái mai rêu mốc ấy có một đám bọt màu hồng to như cái mũ sùi lên. Nhìn đám bọt ấy, người ta biết rằng cụ đã bị thương không hề nhẹ. Trong khi hai cảnh sát đang đội bom bảo vệ cụ rùa, thì có toán người của quốc doanh cá phóng mô tô 3 bánh đến nhìn ngó. Một ông chỉ đạo đội thợ mang lưới ra quay, kéo cụ rùa vào bờ, một mặt sai người chạy đi gọi đại diện công ty thực phẩm đến định giá. Ngày đó, việc khai thác thủy sản ở Hồ Gươm là nhiệm vụ và quyền lợi của họ, nên công an cũng không can thiệp được. Ngày đó, quốc doanh cá thả lưới bủa vây suốt ngày ở Hồ Gươm, nhưng chỉ được cá, chứ tuyệt đối không được ba ba khổng lồ, nên việc tóm được chú ba ba ngoại cỡ này quả là chiến tích, dễ được tặng bằng khen về thành tích khai thác thủy sản, nên ai cũng hồ hởi ra mặt. Cả chục công nhân đánh cá nhảy xuống hồ vần cụ lên bờ, rồi vật ngửa cụ ra. Nhằm đúng lúc cụ rùa thò đầu ra thở, họ trồng dây thừng thít cổ, rồi họ vô kéo cụ sền sệt trên mặt đất cứ như kéo pháo. Nói rồi ông Đức lôi cho tôi xem cái biên bản đánh máy vẫn còn ghi rõ sự kiện này. Ông Đức cau mày giận dữ khi trong văn bản ấy họ gọi cụ rùa ở Hồ Gươm là con ba ba. Vì là con ba ba khổng lồ, hiếm có, nên nó được định giá khá cao, tới 2,7 đồng một cân. Công ty thực phẩm đang khiêng ba ba lên xe thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lúc đó là ông Trần Duy Hưng ra chỉ thị gấp cho công an phải bảo vệ cụ rùa, bên y tế thì có trách nhiệm cứu chữa khẩn cấp. Có ý kiến của ông Trần Duy Hưng, bên chủ nhiệm quốc doanh cá mới bỏ ý định bán rùa Hồ Gươm để xẻ thịt. Lập tức, cụ rùa được đem về căn nhà số 90 phố Thợ Nhuộm để cứu chữa, nhưng do vết thương rất nặng, lại bị mấy thợ đánh cá thiết cổ kéo đi, nên cụ đã không qua khỏi ngay trong chiều hôm đó. Người ta đã mang thước ra đo, thấy chiều dài của cụ rùa lên tới 2,1 m, ngang 1,2 m, cao 0,3 m và cụ nặng tới 250 kg. Người ta cũng đo được vết thương trên lưng cụ có đường kính tới 5 cm và sâu thấu phổi. Khi đó, khu vực quanh Hồ Gươm thường xuyên bị bom Mỹ dội, nên ai cũng đoán cụ bị trúng mảnh bom. Tuy nhiên, khi mổ xẻ thì không thấy mảnh bom nào. Thế là công an vào cuộc điều tra. Rất nhanh chóng, công an đã tìm được hung thủ gây ra vết thương cho cụ rùa là ông Thu, một thợ đánh cá của quốc doanh cá. Trong khi nhóm thợ đang kéo lưới vét thì bỗng thấy nặng chịch, như lưới mắc vào vật cản. Ông Thu bơi thuyền lại gỡ lưới, thì phát hiện một con ba ba khổng lồ đang mắc vào lưới. Ông Thu đã lấy xà beng, thủ thế trên thuyền rồi ráng sức đâm thật lực vào lưng nó. Do đâm sâu quá, ông Thu còn bị ba ba kéo chạy trên mặt nước. Phải mất nhiều sức mới rút được xà beng ra khỏi lưng ba ba. Sau khi gây ra cái chết cho cụ rùa, bị dư luận lên án, ông Thu đã trốn biệt về quê ở Thái Bình. Lúc đó, đang chiến tranh ác liệt, nên người ta cũng chả đi hỏi tội ông Thu làm gì. Ngay khi cụ rùa chết, Chủ tịch Trần Duy Hưng đã chỉ đạo làm tiêu bản. Ông cụ tên Vũ đã moi hết ruột gan, bóc hết thịt cụ rùa, rồi nhồi bông vào bụng. Hiện cụ rùa được đặt trong tủ kính và trưng bày ở đền Ngọc Sơn cho hàng triệu người chiêm ngưỡng ngọc thể khổng lồ của loài rùa Hồ Gươm. Một cụ rùa Hồ Gươm xấu số nữa cũng có chung số phận bị những kẻ săn bắt giết thịt và bộ xương được bảo quản trong chùa Hưng Ký, Hoàng Mai, Hà Nội, nơi cất giữ cổ vật của Bảo tàng Hà Nội suốt mấy chục năm. Cụ rùa này cũng bị một vết thương lớn ở trên mai. Cái chết của cụ rùa trên đến nay vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải. Chỉ đến khi cụ chết nổi lên bền, người ta mới phát hiện và vớt cụ về lọc lấy bộ xương đem bảo quản. Trong dịp kỷ niệm ngàn năm Thăng Long,
đông đảo người dân đã được chiêm ngưỡng di cốt của cụ rùa này ở Bảo tàng Hà Nội. Vào khoảng năm 1963, trời mưa to, nước ngập, một cụ rùa hứng chí muốn ngắm phố phường Hà Nội đã bò lên vườn hoa Chí Linh. Đúng lúc ấy, mấy thanh niên đi qua nhìn thấy đã thay nhau trèo lên lưng cụ bắt cụ phi nước đại. Chở mấy thanh niên nghịch ngợm một lúc thì cụ mệt, nằm thở phì phò. Không còn sức chống cự, mấy anh chàng bám một bên mai vật ngựa cụ, rồi hè nhau khiêng về mổ thịt, đem xương đi nấu cao. Mấy người này, ông Đức thường gọi họ là mấy ông ăn thịt di tích. Ngược dòng thời gian vào năm 1945, đúng dạo nước sông Hồng lên cao, mưa lớn ngập khắp phố phường Hà Nội, một cụ rùa đã bò lên phố Lê Thái Tổ. Mấy ông chạy xe ba gác nhìn thấy con ba ba khổng lồ liền đuổi theo tóm lại rồi khiêng lên xe ba gác chở về nấu chuối xanh. Cũng may mà chính quyền đuổi theo đòi lại được. Nhưng số phận cụ rùa này đến nay vẫn chưa thể xác định rõ. Tiếp đó vào năm 1956, bão gió, lụt lội khắp phố phường Hà Nội, một cụ rùa lại mò lên đền Hàng Trống. Một ông đạp xích lô đâm phải ngã chỏng vó. Tức mình, ông ta hô người khiêng cụ lên xe, kéo về phố Hàng Hành. Người ta dùng thừng thít cổ cụ, treo lên xà nhà để chuẩn bị chọc tiết, xẻ thịt như mổ heo trong nhà máy bên Tây. Cũng may mà quần chúng phát hiện báo công an giải cứu cụ rùa đúng lúc cụ đang ngắt ngoải. Do cụ yếu quá, nên người ta thả cụ vào ao bán nguyệt trong vườn Bách Thảo. Sau thì cụ này qua đời như thế nào? Xin quay trở lại mốc thời gian ngày 19 tháng 1 năm 2016, ngày cụ rùa duy nhất còn sót lại trong Hồ Gươm cũng qua đời. Ông Đức nhờ lại tôi nhớ lần cuối cùng cụ nổi lên mặt Hồ Gươm là vào gần cuối tháng 12 năm 2015. Hôm cụ mất, tôi đang làm việc ở nhà, lúc đó khoảng hơn 6 giờ tối. Trưởng ban quản lý Hồ Gươm đã gọi điện cho tôi để thông báo hung tin ấy. Tôi rất sửng sốt, vì trước đó cụ vẫn bình thường và chưa có dấu hiệu nào khác thường. Suốt tháng 12 năm 2015, khi tham gia tiến hành kiểm tra sức khỏe, thì tôi vẫn chụp được ảnh cụ. Từ trước thời điểm mất, hầu như tháng nào cụ cũng ngoi lên như để chứng minh còn sống. Sau đó, rất nhiều cơ quan báo chí trong nước, quốc tế dồn dập gọi điện cho tôi để xác nhận thông tin. Tôi nói đang trên đường ra Hồ Gươm. Khi tôi tới nơi thì gặp ông Nguyễn Đức Chung, khi ấy đang là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Ông Chung hỏi tôi, theo bác, bây giờ phải làm thế nào? Tôi nói với ông Chung là phải thông báo là cụ đã mất. Sau đó tôi có trao đổi với ông Phạm Quang Nghị và gợi ý rằng sau này chúng ta có thể làm một tiêu bản về cụ rùa và lưu trữ ở đền Ngọc Sơn. 20 giờ 30 phút tối hôm ấy, Hà Nội tổ chức cuộc họp khẩn. Ông Tô Văn Động, Giám đốc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch khi ấy bảo, ở Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam có cái nhà lạnh khoảng âm 15 độ C đến âm 20 độ C và có thể gửi cụ vào đấy. Nghe xong, tôi nói rằng gửi ở đó là tốt nhưng phải có biên bản vì đây là di vật của quốc gia. Nếu đưa vào Bảo tàng Thiên nhiên thì có khi chưa chắc lấy ra được vì nhiệm vụ, chức năng, quyền hạn của bảo tàng này là có thể thu thập được tất cả các tiêu bản ở trong nước, nên nếu không có chứng từ rõ ràng thì khó có thể đưa cụ ra. Tôi còn nhớ rõ, lúc đưa cụ lên, chúng tôi đã lấy mấy tấm ván đặt ở dưới, sau đó lấy vải đỏ, vải vàng và đặt cụ vào, hướng đầu cụ ra phía tháp rùa, đặt bát hương ở phía trước. Xung quanh đặt 4 ngọn nến. Những bức ảnh đặc biệt ấy tôi đều chụp và lưu lại cả. Hồ Gươm là biểu tượng của thủ đô. Rùa Hồ Gươm là linh hồn của Hồ Gươm, là báu vật, là cổ vật sống và lâu nay người dân Việt Nam vẫn tin rằng nó gắn liền với truyền thuyết về hoàng gươm của vua Lê. Cụ rùa đã giữ gươm của vua Lê, mà đấy là biểu trưng lòng yêu hòa bình của dân tộc Việt Nam. Truyền thuyết hay huyền thoại bao giờ cũng phải có một cái nhân thực của nó. Chính từ cái nhân thực ấy mà người đời mới theo dệt thành huyền thoại. Nhưng không phải ai cũng có thể theo dệt được. Sự theo dệt ấy phải được cộng đồng chấp nhận, được truyền tụng từ đời này qua đời khác và trở thành truyền thuyết. Truyền thuyết Hồ Gươm là một truyền thuyết độc nhất vô nhị, đang xen giữa cái thực cái hư, giữa cái hư cái thực. Thần rùa từ thời An Dương Vương đến thần rùa Hồ Gươm. Thần rùa An Dương Vương là huyền thoại, thần rùa Hồ Gươm vừa là huyền thoại vừa là thực tế. Ở Hồ Gươm thần rùa là nhân chứng bằng xương bằng thịt. Mà nếu đã là nhân chứng bằng xương bằng thịt thì lại là khoa học. Rùa Hồ Gươm là nhân chứng cho truyền thuyết Hoàng Gươm, nhưng đồng thời lại là một sinh vật thật. Đã là sinh vật thì đều có sinh lão bệnh tử. Mà để duy trì huyền thoại đẹp của cả dân tộc,
Mỗi khi rùa Hồ Gươm nổi lên, ta lại nhắc đến trang sử chống giặc ngoại xâm oai hung ấy, thì phải bảo vệ con rùa thật bằng xương bằng thịt. Câu chuyện bắt đầu ở thời điểm giặc Minh xâm lược nước ta, đi đến đâu chúng cũng tàn sát người dân vô tội, cướp bóc của cải của nhân dân. Cuộc sống của người dân vô cùng cực khổ và lầm than. Thấy cuộc sống của trăm dân như vậy, một số người có lòng yêu nước đã tụ họp lại với nhau cùng bàn bạc là một cuộc khởi nghĩa để chống lại sự tàn ác và bạo ngược của quân giặc. Trong đó có nghĩa quân ở vùng Lam Sơn. Tuy nhiên, nghĩa quân cũng chỉ toàn là những người nông dân áo vải, binh khí thì thô sơ mà chưa thu hút được nhiều người nên chưa có đủ sức mạnh để chiến đấu chống lại quân giặc. Rất nhiều lần nghĩa quân đã đứng lên khởi nghĩa nhưng lần nào cũng bị binh tướng nhà Minh đánh cho bại trận. Đức Long Quân nhìn thấy tấm lòng chiến đấu quả cảm và tinh thần yêu nước của nghĩa quân, liền quyết định cho nghĩa quân mượn thanh gươm thần để tăng thêm sức mạnh và sĩ khí chiến đấu cho họ. Hồi ấy ở Thanh Hóa, có một người đi đánh cá dưới sông, khi kéo lên thấy lưới rất nặng. Anh ta nghĩ thầm trong bụng, phen này chắc là được nhiều cá lắm đây. Tuy nhiên khi lưới được kéo lên thì không có một con cá nào mà chỉ là một lưỡi gươm cũ. Anh ta liền vứt lưỡi gươm trở lại sông. Lần thứ hai chàng kéo lưỡi gươm ấy lại vướng vào. Lần này anh quăng lưỡi gươm đi xa hơn nữa. Đến lần thứ ba kéo lưới vẫn là lưỡi gươm đó mắc vào. Thấy lạ, anh liền cầm lưỡi gươm cũ lên và mang về để trong góc nhà. Người đó tên là Lê Thận, một nông dân quê ở Thanh Hóa, có lòng yêu nước nồng nàn, từ lâu đã có ý muốn gia nhập cùng nghĩa quân Lam Sơn. Lực lượng của nghĩa quân Lam Sơn lúc bấy giờ đã ngày càng đông, muốn chiêu binh thêm những người tài giỏi và có lòng yêu nước tham gia. Lê Thận có sức khỏe cùng với lòng yêu nước mong đánh đuổi giặc ngoại xâm từ lâu nên đã gia nhập nghĩa quân. Anh tham gia những trận chiến quan trọng và góp nhiều công sức trong các trận thắng lớn, được Lê Lợi vô cùng tin tưởng. Một lần Lê Lợi đưa quân qua vùng Thanh Hóa đã vào nhà Lê Thận để nghỉ ngơi. Vừa vào tới nhà, Lê Lợi và các tướng lĩnh thấy lưỡi gươm cũ vứt ở xó nhà của Lê Thận phát ra ánh hào quang sáng chói. Mọi người tiến lại cầm lên xem thì thấy trên lưỡi gươm có khắc hai chữ Y Thuận Thiên. Tất cả vô cùng ngạc nhiên nhưng cũng không nghĩ đó là báu vật, chỉ cho đó là lưỡi gươm bình thường mà thôi. Thời gian sau, nghĩa quân tổ chức rất nhiều trận đánh trả quân Minh. Trong một đánh không may nghĩa quân bại trận, Lê Lợi bị quân giặc đuổi theo vào trong rừng sâu. Khi đang chạy trốn, ông nhìn thấy có một vật sáng chói trên cành cây. Lấy làm tò mò, Lê Lợi liền trèo lên cành cây thì thấy một cái chuôi gươm nạm ngọc sáng lấp lánh. Lại nhớ tới hôm ở nhà Lê Thận có lưỡi gươm phát sáng, Lê Lợi liền cầm chuôi gươm về. Vài hôm sau, gặp Lê Thận, Lê Lợi kể lại chuyện nhặt được chuôi gươm phát sáng và bảo Lê Thận cho mượn lưỡi gươm cũ. Không ngờ sau khi cho lưỡi gươm vào trong chuôi gươm thì lại vừa in như một cặp, lưỡi gươm trở lên sáng chói và sắc nhọn vô cùng. Lê Thận và mọi người ở đó đều quỳ rạp dưới chân Lê Lợi mà rằng, thì có lẽ đây là gươm báu trời ban, giúp nghĩa quân đánh giặc xâm lược. Nay xin chủ tướng cầm gươm báu để lãnh đạo nghĩa quân đánh đuổi giặc Minh ra khỏi bờ cõi nước ta, để cho muôn dân được hưởng cuộc sống yên bình. Lê Lợi nhận thanh gươm từ tay Lê Thận, hứa sẽ dốc hết lòng lãnh đạo nghĩa quân thuận theo ý trời. Kể từ đó, nghĩa quân đánh đâu thắng đó, trăm trận trăm thắng. Dần dần lực lượng quân Minh bị suy yếu, nghĩa quân không còn phải trốn ở trong rừng nữa, mà chuyển sang đối đầu trực diện. Kho lương thực cũng ngày càng đầy đủ do chiếm được của quân giặc, càng giúp cho quân lính có thêm khí thế chiến đấu hơn trước. Chẳng bao lâu sau, dưới sự lãnh đạo của Lê Lợi và nhờ gươm thần mà nghĩa quân đã đánh bại quân Minh. Giặc sợ hãi bỏ tháo chạy về phương Bắc, muôn dân lại được thái bình. Sau khi đánh đuổi hết giặc Minh, Lê Lợi lên ngôi vua để trị vì và thống nhất nhà vua cùng các bề tôi thân tín ngồi thuyền đi dạo trên hồ Tả Vọng trước kinh thành. Đức Long Quân sai rùa vàng lên để lấy lại thanh gươm thần. Khi thuyền ra tới giữa hồ thì bất ngờ từ dưới làn nước trong xanh có một con rùa vàng ngoi đầu lên, cất tiếng: "Thưa nhà vua, lúc trước Đức Long Quân có cho nhà vua mượn thanh gươm thần để đánh giặc. Nay nghiệp lớn đã hoàn thành, xin nhà vua hãy trả lại gươm thần." Lê Lợi nghe xong, liền cởi thanh gươm bên mình ra, cầm hai tay và dâng lên trước mặt rùa vàng. Thanh gươm bất ngờ bay khỏi tay nhà vua sang miệng rùa vàng. Rùa vàng ngậm lấy gươm, lặn xuống hồ biến mất. Từ đó, hồ Tả Vọng được đặt tên là Hồ Gươm hay Hồ Hoàng Kiếm. Thưa quý vị, liên quan đến rùa mai mềm thuộc loài dải xuyên nhô, còn gọi là rùa Hoàng Kiếm, đã chết, nổi lên mặt nước ở hồ Đồng Mô,
thị xã Sơn Tây năm 2023.the ở đó cơ quan bảo tồn phát hiện rùa chết sáng ngày 23 tháng 4. Loài rùa này đã được lấy thông tin, gắn chip và thả lại hồ năm 2020. Chiều ngày 24 tháng 4, xác rùa đã được đưa về Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam, quận Cầu Giấy. Qua kiểm tra ban đầu, rùa dài 1,56 m, nặng 93 kg, xác trương phình và không có dấu hiệu tổn thương bên ngoài. Các chuyên gia đã lấy 15 mẫu ở bụng rùa phục vụ cho việc nghiên cứu xác định loài, độ tuổi, nguyên nhân chết. Rùa hoàng kiếm, còn có tên là dải suy nhô, Raphaetus suy nhô, được mô tả lần đầu năm 1873, nhưng thực tế có rất ít nghiên cứu về loài rùa mai mềm khổng lồ này. Rùa hoàng kiếm hiện còn 4 con, trong đó 2 con ở Trung Quốc, một ở Hồ Đồng Mô và một ở Hồ Xuân Khanh, Sơn Tây, Hà Nội. Rùa hoàng kiếm ở Hồ Đồng Mô được các nhà bảo tồn của chương trình bảo tồn rùa châu Á phát hiện lần đầu năm 2007. Một năm sau, trong trận lụt lịch sử của Hà Nội, nó lọt ra ngoài hồ và bị ngư dân bắt. Nhờ sự vận động của cơ quan chức năng và giới bảo tồn, rùa được đưa lại hồ, theo dõi đến nay. Năm 2020, khi công bố kết quả phân tích gen rùa ở Hồ Đồng Mô, các chuyên gia cho biết trong hồ còn ít nhất một con nữa. Họ từng phát hiện cả hai nổi lên mặt nước tại một thời điểm và chụp được hình ảnh. Theo kế hoạch bảo tồn các cá thể dải suy nhô của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, giai đoạn 2021-2025, thành phố sẽ nghiên cứu đặc điểm sinh học, điều kiện tự nhiên, môi trường phù hợp làm căn cứ đề xuất ghép đôi sinh sản, sau đó thực hiện các dự án bảo tồn, ghép đôi sinh sản loài rùa hoàng kiếm. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Nếu thấy hay hãy like, chia sẻ để lan tỏa và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.